Xin chào các bạn. Để bước vào bộ môn minh họa thời trang, đầu tiên chúng ta phải cần với một số cái tip nho nhỏ để việc làm quen với bút chì nó sẽ có thể dễ dàng hơn. Ờ, thì đầu tiên thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đi chì và cách hướng dẫn sử dụng bút chì một cách chi tiết nhất để các bạn hình dung được để có thể làm được tại nhà. Đầu tiên thì khi các bạn sử dụng bút chì á, các bạn sẽ không có đè nặng cái phần mu bàn tay xuống bề mặt giấy, hoàn toàn không được đè nặng hơn, bởi vì khi đè nặng thì các bạn lướt nét chì nó rất là khó khăn và các bạn sẽ không thể nào mà đi được những nét mềm được. Và tuy nhiên khi các bạn đi á, và các bạn chỉ cần này, các bạn để có bút chì này, các bạn chỉ cần để cái bề mặt mu bàn tay này có thể di chuyển trên mặt giấy, vừa chạm nhẹ mặt giấy thôi và các bạn có đưa nét chì này, thì lúc này thì cái nét chì các bạn có thể dễ dàng hơn và nó sẽ mỏng hơn so với cái việc các bạn mà đi đè nặng như vậy. Để hình dung được không? Thì đầu tiên hơn thì sau khi mình sẽ có cái này và các bạn sẽ bước vào tiếp đầu tiên là cố gắng làm mềm cổ tay trước. Di chuyển cổ tay thật mềm. Đây mình sẽ có một số bài hướng dẫn cho các bạn ha. Đây các bạn cần làm động tác này. Thì cái nét của bạn nó sẽ đều hơn và mềm hơn. Thấy không? Các bạn thấy hình dung được không? Là mình sẽ không có đè nặng, mình không có đè cái phần mu bàn tay mình xuống dưới, mình đi và mình chỉ cần chạm nhẹ nó thôi và mình lướt cái phần cổ tay thôi. Thì lúc này về sau các bạn lúc mà bạn đi á thì cái nét nó mềm này, các bạn chỉ cần lướt nữa thôi. Thì thì nét chì nó sẽ rất là mỏng, rất là đẹp. Và sau đó qua tiếp theo ha. Tiếp theo là tiếp 2 là cách để các bạn đi những đường dài hơn. Các bạn có thể cố gắng đi thật dài nét của mình ra, đi thật dài nét của mình ra hơn. Các bạn hình dung với mình. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà các bạn đi bình thường, ví dụ một số bạn chưa tiếp xúc với bút chì á, các bạn thường đi như này, lúc bạn vẽ các bạn thường đi giống như này. Thì lúc này thì cái nét các bạn này, cái phần chì của bạn nét nó rất là nhiều và nhìn nó sẽ rất là xấu. Và khi mà các bạn tập những cái đường này, cái tiếp này thì các bạn có thể kéo dài nét của mình ra, kéo dài nét của mình ra để các bạn vẽ những cái đường dài và những cái độ cong nó sẽ mềm mại hơn và các bạn sẽ không có phải bị cái tiếp đúng như vậy, không bị giống như vậy. Thì lúc này cái nét của bạn rất là nhiều, rất là xấu mình sẽ không làm được đây. Và nếu các bạn có một số bạn khó khăn á, thì các bạn có thể ngắn hơn một xíu, các bạn chấm 2 điểm trước để các bạn có thể nối cái đường dài đi ngang qua. Các bạn chấm 2 điểm trước, các bạn có thể kéo qua, chấm 2 điểm trước các bạn có thể kéo qua. Thì lúc này cái nét của các bạn có thể dài hơn và nhìn nó sẽ mượt mà hơn. Và nếu đôi khi á, nếu bạn cảm thấy khó và các bạn không làm được nữa thì mình có thể cho phép được sử dụng cái này. Các bạn có thể đi từng đường mà mỏng thôi nha. Các bạn có thể chồng lên nét cũ và các bạn đi tiếp chậm thôi. Quan trọng cái việc khi mà vẽ quan trọng là các bạn đều nét hơn là cái việc các bạn đi nhanh nhưng cái nét của bạn rất là xấu. Các bạn có thể đi chậm nhưng mà nét bạn sẽ đều. Hình dung được không? Và tiếp thứ 3, mình sẽ có tiếp thứ 3 trong việc điểm nét hơn. Cái này thường cái độ khó nó cao hơn so với hai cái tiếp kia hơn. Các bạn này, các bạn đây là cách khi bạn nhấn nét hơn. Các bạn sẽ này, nhấn này, buông này, nhấn này, nhấn, buông, nhấn, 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 nhấn, buông, nhấn. Thì các bạn sẽ có cái việc là các bạn nhấn nét trên một cái đường chì của bạn đi thôi. Và lúc này thì các bạn sẽ thấy này, cái độ chuyển mượt mà từ phần giữa này. Hai đoạn đầu là nét đậm của mình, nó sẽ có một đoạn chuyển ở phần tiếp theo và cuối cùng là đoạn mỏng nhất ở phần này, phần giữa. Cái tiếp này để các bạn làm gì? Các bạn ứng dụng vào trong một số cái đường đi của bạn thì lúc này thì nét các bạn sẽ mềm hơn và cảm giác nó sẽ có độ sâu hơn. Và cái này thường áp dụng trong cái việc các bạn vẽ tóc. Thì cái đường này thì khi các bạn đi á thì nó sẽ có một cái độ sâu nhất định ở trên bài vị trí của mình. Các bạn hình dung với mình. Cái này các bạn có thể luyện nhiều vào.
Thì khi mà các bạn vẽ chì á, khi mà các bạn áp dụng vào những cái đường, cái điểm này thì nó sẽ lên cho cái bài của bạn nó sâu hơn, có sự nhấn nhẹ trong cái nét chì, và nhìn nó sẽ không boring và nó sẽ không có một màu, nó không có phẳng tất cả. Hình dung hả? Đây là một cái bảng chì của mình ha, mình đã ứng dụng cái tiết 3 này vào cho cái việc mà minh họa những cái đường nét của mình là những nét vải ha. Thì các bạn có thấy này, mình sẽ có sự nhấn nhé trên đường nét chuyển của mình, những nét vải này có sự thanh động, có sự chuyển mượt mà hơn. Còn nếu các bạn chỉ các bạn đi phẳng không có, thường cái nét chì của bạn sẽ nhìn cảm giác nó sẽ bị nó không có cái độ chuyển, mình nhìn nó bị đều và nó không có độ chuyển như này. Đó, bạn để ý không? Thì lúc này các bạn sẽ cố nhấn, các bạn có thể đi những cái này, các bạn sẽ nhấn vào những cái chỗ này, nó sẽ chỗ tối ở trên cái góc tối ở trên những cái trang phục á, những cái đường nét đôi chuyển động này, những cái đường nét như thế này, bạn thấy nhấn không? Thì cảm giác như nét chì của mình nó có sự chuyển động ở trên những đường nét này, nhìn cái sẽ rất là mềm mượt, rất là mềm mại, nó sẽ không có bị phẳng, nó bị cái này các bạn đi phẳng này. Các bạn thấy nó bị đều và nó sẽ không có sự nhấn nhá giống như hình dung được không? Các bạn hình dung được không? Thì đây là tất cả những cái tips mà khi bắt đầu mình bước vào cái việc mà đi nét chì để trước khi các bạn làm bộ môn ra thời trang. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn cảm thấy thích thú thì hãy like và comment bên dưới về những vấn đề các bạn thắc mắc, hay những cái đi mà bạn muốn học tiếp theo qua những video tới về bộ môn thời trang. Mình sẽ hy vọng được giúp đỡ các bạn để cải thiện được những cái skill và giúp các bạn nhiều hơn qua những video tiếp theo. Hãy subscribe và nhấn chuông để đón nhận những video mới nhất nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.